Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Hôm nay mình mới phát hiện ra một cái cách mình loại bỏ hết cái chất đắng trong cái trái khổ qua rất là nhanh chóng và hiệu quả. Trái khổ qua mình chế biến được rất nhiều món ăn ngon và cũng tốt cho sức khỏe. Tuy nhiên, có một số bạn không có thích ăn khổ qua. Khi mình dùng nó có một cái vị đắng, và cũng như trẻ em trong gia đình, có một số bé nó cũng không có dùng. Thế cho nên hôm nay Việt Nguyễn mới làm một cái video mình sẽ loại bỏ hết cái chất đắng trong trái khổ qua để mình có thể chế biến được nhiều món ăn ngon nè. Sẵn tiện hôm nay mình loại bỏ chất đắng trong cái trái khổ qua thì mình sẽ chế biến một cái món ăn ngon từ trái khổ qua tươi này luôn. Khi mình lấy cái phần ruột ở bên trong của trái khổ qua rồi cái chất đắng của trái khổ qua nó nằm từ cái vỏ lụa ở bên trong cái phần ruột. Giờ mình sẽ lấy một cái muỗng và mình sẽ cạo bỏ hết cái phần vỏ lụa này. Mình cứ lấy cái muỗng mình cạo từ từ thôi. Mình làm cái thao tác này một lát nữa mình chế biến cái món ăn cái trái khổ qua nó sẽ không còn một cái vị đắng mà nó trở nên rất là giòn ngọt. Nó còn những cái sống lưng nè. Cái mình lấy cái phần bên dưới của cái muỗng mình cạo cho nó hết luôn. Mình loại bỏ hết cái phần bên trong của cái ruột như vậy nè. Bảo đảm khi anh chị mình chế biến món ăn là nó không bao giờ bị đắng đâu. Giờ mình sẽ cho cái khổ qua này vô nước mình ngâm. Mình ngâm khoảng 5 phút thôi. Việt Nguyễn có cắt thêm một trái mà mình chỉ lấy cái phần ruột thôi. Để một lát mình cắt ra mình dùng mình sẽ so sánh. Giờ mình sẽ cho vô cái phần nước ngâm khổ qua này 1 muỗng cà phê muối. Đường thì vô, muối thì ra. Mình muốn loại bỏ cái chất đắng thì mình sẽ cho vô một tí xíu muối. Giờ mình ngâm cái trái khổ qua trong nước muối khoảng chừng 5 phút thôi là mình sẽ vớt ra. Khổ qua mình ngâm ở trong nước muối được 5 phút rồi. Giờ anh chị mình sẽ vớt ra và mình sẽ cắt ra, mình chế biến được rất là nhiều món ăn ngon. Hôm nay mình sẽ chế biến một cái món ăn từ cái trái khổ qua tươi, nên mình sẽ dùng một cái tô nước đá để nó tăng cái độ giòn. Giờ mình sẽ cắt cái khổ qua này ra. Mỗi một cái lát cắt như vậy, mình cắt cái độ dày của nó khoảng 2 ly. Mình cắt nó hơi dày một chút xíu thì mình dùng nó sẽ giòn, nó rất là ngon. Nếu các bạn không thích cắt như vậy, mình cũng có thể lấy con dao bào, mình bào mỏng nó ra. Tuy nhiên là khi mình bào mỏng thì cái độ giòn nó sẽ không còn nhiều. Giờ mình cho cái khổ qua mình đã cắt rồi vô trong cái tô nước đá này mình ngâm luôn. Mình thêm một cái thao tác mà mình ngâm cái khổ qua trong nước như vậy nè. Bảo đảm các bé dùng là đều được hết, vì nó không còn chất đắng nữa. Giờ mình sẽ lấy một cái rây để mình để riêng cái trái khổ qua mà mình chưa loại bỏ chất đắng Mình ngâm cái khổ qua trong cái tô nước đá như vậy nè. Mình ngâm khoảng 2 phút thôi là mình sẽ vớt ra luôn. Bảo đảm là cái lúc này những cái lát khổ qua ở đây là không bao giờ bị đắng. Khi mình dùng nó rất là giòn ngọt. Giờ mình sẽ cho khổ qua ra dĩa. Ở bên dưới là mình có để thêm một ít nước đá để nó tăng thêm cái độ giòn. Trong cái quá trình mình dùng lúc nào cái khổ qua nó cũng giòn hết. Mình để hết cái phần khổ qua trên cái mặt nước đá luôn. Bảo đảm cái món này khi anh chị mình dùng là ghiền luôn đó nha. Giờ mình sẽ để một ít cái khổ qua mà mình chưa có loại bỏ chất đắng qua một góc như vậy. Để lát nữa mình có dùng mình sẽ phân biệt là cái độ đắng của nó còn nhiều hay ít. Món khổ qua chà bông chấm với nước tương. Nước tương thì mình cho thêm 1-2 trái ớt vô nữa. Cái hũ ớt xiêm xanh này Việt Nguyễn bảo quản này cả tháng rồi mà nó vẫn còn tươi trong mà. Anh chị mình quan tâm cái cách bảo quản ớt để được lâu Việt Nguyễn sẽ để cái đường link ở bên dưới nha. Cái hũ ớt này cả tháng rồi mà khi mình dùng nó vẫn còn giòn rụm mà. Cái món khổ qua chà bông mình ăn không nó cũng ngon. Hoặc là anh chị mình có thể nhâm nhi 1-2 ly bia nữa thì trên cả tuyệt vời. Để ăn thử coi nó có giòn không.
Cái miếng khổ qua thì nó rất là ngọt, không còn vị đắng nữa. Mà anh chị em mình có nghe cái độ giòn của trái khổ qua không? Giòn tan luôn á. Cái trái ớt giòn ghê chưa? Rất là ngon luôn. Để giờ ăn tới cái miếng khổ qua mà mình chưa có loại bỏ cái chất đắng. Chắc là cái miếng này nó hơi nhẫn nhẫn á. Đúng là mình chưa có cạo cái vỏ lụa á, thì nó còn hơi cái vị nhẫn, nhưng mà rất là ngon. Và hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách loại bỏ chất đắng trong trái khổ qua, cũng như là món khổ qua chà bông. Đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.